Tụi này trời nè chấp sai vậy ra con bây giờ con mana bạn ý như mong mà này nhỉ mà mong mà này mong buông cái là hai mở lên mà đòi mà tiên đừng cô lên được mà con con ăn giá hai nè mong buông cái là hai good night con yeah good night and sleep